Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần thì thứ 121 của phòng khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, đau dây thần kinh liên xương là một bệnh hay gặp ở người trưởng thành. Người bệnh có thể phải chịu đựng những cơn đau liên tục hoặc đau nhói từng vùng, quanh vùng mạn sườn rất là khó chịu. Đau thần kinh liên xương không tự khỏi, vì vậy chúng ta cần tìm hiểu để biết cách chữa bệnh và đề phòng căn bệnh này với sự tham gia của bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang. Mời quý vị cùng theo dõi. Dạ, xin kính chào bác sĩ ạ. Xin chào Ngọc Quyên, xin kính chào tất cả quý vị khán thính giả. Dạ, xin cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay ạ. Dạ, thưa bác sĩ, khi chúng ta bị đau tức ở vùng xương sườn, ê ẩm hay là lói từng cơn gây cảm giác rất là khó chịu. Khi khám bệnh thì thường được bác sĩ chẩn đoán là bị đau thần kinh liên xương. Vậy đau thần kinh liên xương là bệnh gì ạ, thưa bác sĩ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, trước khi mà định nghĩa về cái hội chứng đau thần kinh liên xương đó, thì mình phải trình bày để cho quý vị cũng như là Ngọc Quyên biết thần kinh liên xương là cái gì và nó nằm ở cái vị trí nào ở trong cơ thể của chúng ta, thì chúng ta mới có một cái nhận định khái quát về thần kinh liên xương, từ đó chúng ta dễ hiểu cái căn bệnh này hơn, thưa Ngọc Quyên. Thì như trên màn hình quý vị thấy đó, là cái hệ thống thần kinh liên xương của chúng ta đó thì nó gồm có 12 cặp thần kinh liên xương. Nó bắt nguồn từ 12 cái đốt sống ngực đó, như quý vị trên màn hình quý vị thấy nè, từ cái đốt sống ngực từ T1 cho tới T12 thì nó tách ra từ cái đốt sống của chúng ta, nó chia ra làm 12 cái đôi thần kinh liên xương. Nó chi phối cho cái vùng da ở trước ngực, bụng và vùng sau lưng nữa. Thì khi mà nó tách ra như vậy đó thì cùng với lại các cái mạch máu, nó sẽ tạo thành 12 đôi dây thần kinh liên xương. Bởi vì nó đi nằm giữa các cái khoang liên xương, cho nên chúng ta gọi là thần kinh liên xương. Và vì mà nó nằm ngay ở bên dưới các cái đốt xương sườn, như Ngọc Quyên thấy đó, đây nó chia nhánh ra từ các cái đốt sống, nó chia ra, thì khi mà nó ra như vậy đó, nó sẽ tạo thành những cái cặp thần kinh liên xương. Như quý vị thấy đây, cái màu đỏ đây là mạch máu nha Ngọc Quyên, còn cái màu vàng đây là những cái cặp thần kinh liên xương của chúng ta. Nó đi cặp theo cái xương sườn của chúng ta, cho nên là nó nằm gần ở bên ngoài da. Vì vậy mà nó rất là dễ bị tổn thương khi mà nó có những cái chấn thương hay là có những cái chèn ép vào thần kinh. Thì khi mà nó có xảy ra những cái sự chèn ép như vậy thì nó gây ra cái hội chứng đau thần kinh liên xương, thưa Ngọc Quyên. Khi mà mình đã biết thần kinh liên xương là cái gì rồi và nó nằm ở vị trí nào trong cơ thể của chúng ta rồi, thì mình sẽ đưa ra cái định nghĩa về đau thần kinh liên xương. Thưa tất cả quý vị khán thính giả, đau thần kinh liên xương hay còn gọi là hội chứng tổn thương các cái thần kinh liên xương, khi mà các cái cặp thần kinh liên xương này mà nó bị tổn thương đó, thì nó sẽ có cảm giác đau tức từ cái vùng trước ngực một bên thôi, thường là một bên Ngọc Quyên, và nó lan ra hai bên xương sườn của chúng ta, đi ra tới đằng sau cột sống, và nó tạo lên những cái cảm giác đau tức. Nhẹ thì nó đau ê ẩm, còn nặng hơn nữa thì nó đau nhói lên từng cơn Ngọc Quyên. Nó liên quan đến cái sự co giãn của lồng ngực. Lấy ví dụ như là mình ho, hay mình nói chuyện lớn, hay mình hít thở mạnh vô thì nó cũng đau tăng lên. Và cái hội chứng đau thần kinh liên xương này thì thường là gặp ở người trưởng thành nhiều hơn là ở trẻ em, đặc biệt là những cái người lao động nặng, quá sức, hoặc là những cái tư thế lao động không phù hợp. Cái bệnh đau thần kinh liên xương này thì không có đe dọa đến tính mạng của con người, nhưng mà nếu mà mình không can thiệp kịp thời đó thì nó cũng để lại những cái hậu quả rất là khó chịu cho người bệnh. Trường hợp mà do những cái bệnh lý toàn thân, những cái bệnh lý ác tính mà không điều trị thì rất là nguy hiểm đến cái sức khỏe của người bệnh, thưa Ngọc Quyên. Chính vì vậy mà khi mà mình bị đau thần kinh liên xương đó thì mình phải đi khám để bác sĩ tìm ra cái nguyên nhân để điều trị cho nó triệt để và đưa ra những cái phác đồ điều trị phù hợp. Dạ, xin bác sĩ có thể cho biết nguyên nhân nào gây ra cái hội chứng đau dây thần kinh liên xương không ạ? Những cái tổn thương hay là những cái sự bất thường nào đó mà ảnh hưởng tới cái hệ thống thần kinh liên xương này thì nó đều gây ra cái hội chứng đau thần kinh liên xương, và nó có rất là nhiều nguyên nhân đưa đến cái hội chứng đau thần kinh liên xương. Thường là do nó thoái hóa các cái cột sống này. Ngọc Quyên thấy là ở đây là những cái đốt sống của chúng ta. Khi mà nó thoái hóa đó thì những cái đốt sống này nó sẽ hẹp những cái khe đốt sống lại và nó chèn ép vô những cái nhánh thần kinh này thì nó gây đau. Thông thường
thì đa số phần lớn là do cái sự thoái hóa của đốt sống, hay là nó bị chấn thương cột sống, nó chèn ép vào thần kinh. Hoặc là những cái bệnh lý toàn thân như là ung thư cột sống hay là lao cột sống, lao phổi, nó cũng ảnh hưởng tới cái thần kinh liên xương này, Ngọc Quyên. Hoặc là những cái chấn thương, bệnh nhân bị té ngã, những cái chấn thương ở cái vùng đốt sống ngực, những cái bệnh lý khác như là bệnh lý tiểu đường, hoặc là những cái bệnh nhiễm khuẩn, đặc biệt là cái bệnh zona, hay là dân gian mình gọi là dời leo đó, Ngọc Quyên. Thì nó cũng gây ảnh hưởng tới thần kinh, bởi vì con virus mà nó gây bệnh zona đó, thì nó có cái ái lực với tế bào thần kinh ngoại biên. Cho nên khi mà chúng ta bị zona thì nó cũng gây ra cái hội chứng đau thần kinh liên xương này. Đó là những cái nguyên nhân chính đưa đến cái bệnh lý đau thần kinh liên xương, Ngọc Quyên. Dạ, xin bác sĩ cho biết các triệu chứng mà của đau thần kinh liên xương ạ. Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, cái hội chứng đau thần kinh liên xương này là một cái triệu chứng của nhiều bệnh, có nhiều nguyên nhân gây ra cái hội chứng đau thần kinh liên xương. Vì vậy mà mỗi một cái nguyên nhân thì nó sẽ có những cái triệu chứng cụ thể khác nhau. Nhìn chung thì nó có cái triệu chứng đau từ ở vùng ngực mà lan ra bên mạn sườn và đi ra, có cái hướng là đi chếch ra sau lưng. Thường thì bệnh nhân chỉ đau một bên thôi. Như hồi nãy tôi nói đó, thì một cái triệu chứng chung của nó là đau tức, nhẹ thì nó ê ẩm, nặng hơn thì nó đau lói từng cơn. Và cái đau này đó thì nó liên quan đến cái sự co giãn của lồng ngực chúng ta, như là chúng ta nói lớn, nói nhiều, hay là hít thở mạnh, hoặc là khi mà chúng ta ho thì cái mức độ đau nó tăng lên. Cái đó là những cái triệu chứng chung. Còn những cái triệu chứng của từng cái nguyên nhân khác nhau thì nó phụ thuộc vào các cái nguyên nhân gây ra cái hội chứng đó. Lấy ví dụ như thoái hóa cột sống, thì khi mà cái đốt sống ngực mà nó bị thoái hóa đó, thì thường là người bệnh có cảm giác đau ở dọc theo cái cột sống này. Và khi mà mình khám, mình ấn dọc theo cột sống thì thường là nó có những cái điểm đau cố định. Đó là cái tình trạng thường xảy ra ở những cái người già, những người bị thoái hóa cột sống. Trường hợp mà do ung thư cột sống, lao cột sống, hoặc là các cái bệnh lý về tủy sống nói chung, thì nó có các cái triệu chứng toàn thân trước khi mà nó xảy ra cái hiện tượng đau ở cái vùng thần kinh liên xương. Như là lao, ung thư thì người bệnh sẽ cảm thấy là suy kiệt, rồi mệt mỏi, ăn uống kém. Đặc biệt là lao thì thường là có sốt, đặc biệt là sốt nhẹ về chiều. Đó là những cái triệu chứng của bệnh lý toàn thân trước khi mà nó xảy ra cái hiện tượng đau cái thần kinh liên xương. Hoặc là cái viêm thần kinh liên xương do chấn thương cột sống thì nó có những cái điểm đau cụ thể. Thường là sau một cái chấn thương, té ngã chẳng hạn, hoặc là một vật nặng đè lên cột sống, thì nó sẽ có những cái triệu chứng tại chỗ. Trường hợp mà cái người bệnh mà bị cái di chứng của zona thì sau khi mà người bệnh mà bị nhiễm cái virus zona thì ngoài cái tổn thương ở ngoài da thì cái virus nó còn tấn công vô các cái tế bào thần kinh ngoại biên. Đặc biệt là nó đi theo cái thần kinh liên xương, nó gây đau, và cái triệu chứng đau thì nó kéo dài hàng tháng, thậm chí là vài tháng, có khi là hàng năm nó mới hết, thưa Ngọc Quyên. Ngoài ra thì những cái bệnh nhân mà bị những cái bệnh lý toàn thân như là tiểu đường, nhiễm độc, viêm đa dây thần kinh, hoặc là những cái trường hợp mà người bệnh mà tiếp xúc với lại cái thời tiết quá lạnh thì nó cũng bị đau thần kinh do nhiễm lạnh. Đó là tất cả những cái triệu chứng tùy theo cái nguyên nhân mà nó có những cái sự thay đổi khác nhau về triệu chứng. Tuy nhiên những cái cơ bản nhất thì nó vẫn là các cái triệu chứng đau dọc theo khung liên xương và nó liên quan đến cái sự co giãn của lồng ngực chúng ta. Dạ, xin bác sĩ cho biết các phương pháp điều trị bệnh đau thần kinh liên xương ạ. Thông thường thì nó có những cái phương pháp điều trị thần kinh liên xương tùy theo cái nguyên nhân. Nói chung thì khi mà mình bị các cái triệu chứng đau thần kinh liên xương do chấn thương, hay là mình do nhiễm lạnh chẳng hạn, hoặc là người ta gọi là đau thần kinh liên xương nguyên phát, tức là mình không tìm ra nguyên nhân nào, thì mình chỉ có sử dụng các cái loại thuốc giảm đau thông thường. Đa số thì cái triệu chứng đau thần kinh liên xương do những cái nguyên nhân nguyên phát như vậy đó, thì mình có thể điều trị tại nhà bằng những cái loại thuốc giảm đau thông thường như là paracetamol, ibuprofen, diclofenac. Thì những cái thuốc giảm đau thông thường đó cũng có thể điều trị dứt điểm cái đau thần kinh liên xương do cảm lạnh hay là do chấn thương nhẹ thì đều xử trí được. Và mình có thể bổ sung một số các loại vitamin 3B liều cao thì hầu hết là đều được chữa khỏi, thưa Ngọc Quyên.
Còn lại nếu mà trường hợp mà chúng ta điều trị những cái thuốc thông thường đó mà không giảm thì mình có thể dùng những cái thuốc giảm đau hướng thần kinh như là gabapentin. Thì những cái thuốc hướng thần kinh này đó phải do bác sĩ kê đơn và do sự giám sát của bác sĩ thì mình mới được sử dụng. Mình cũng có thể phối hợp với một số các cái thuốc giãn cơ để giúp cho các cái triệu chứng nó mau thuyên giảm hơn. Còn trường hợp mà không thuyên giảm được đó thì ở bệnh viện chúng tôi có thể can thiệp bằng cách là mình phong bế, mình gây tê cái gốc thần kinh thì nó sẽ giải quyết được triệt để cái triệu chứng đau thần kinh liên xương này. Khi mà mình điều trị bằng những cái phương pháp thông thường như vậy mà nó không giảm thì chúng ta phải nhập viện, để ở bệnh viện đó chúng tôi sẽ có các cái phương pháp chẩn đoán chính xác như là cần CT, cần chụp X-quang, cần MRI thì mình sẽ tìm được cái nguyên nhân. Bởi vì rất là nhiều trường hợp mà Ngọc Quyên bị lao cột sống, bị những cái khối u mà mình chỉ có CT hoặc là mình chụp cộng hưởng từ thì mình mới phát hiện ra. Hoặc là những cái trường hợp mà bị lao phổi chẳng hạn Ngọc Quyên, nó cũng gây đau lói tức ở các cái vùng xương sườn, đặc biệt là ở vùng sau lưng. Cho nên là khi mà chúng ta bị đau thần kinh liên xương mà điều trị một vài ngày không giảm thì chúng ta nên tới bệnh viện để chúng tôi thăm khám và loại trừ những cái bệnh lý nguy hiểm tới cái sức khỏe của mình, và mình đưa ra những cái phương pháp điều trị phù hợp, thưa Ngọc Quyên. Dạ, xin bác sĩ cho biết làm thế nào để phòng tránh đau thần kinh liên xương ạ? Như tôi nói ở trên đó, thì đau thần kinh liên xương là một cái triệu chứng của rất nhiều các cái bệnh lý khác nhau. Nó có nhiều nguyên nhân gây đến cái tình trạng mà đau thần kinh liên xương. Cho nên là chúng ta phải làm gì để phòng ngừa thì nó là một cái câu hỏi rất là rộng và rất là khó. Dạ. Chủ yếu là chúng ta làm việc, sinh hoạt hàng ngày cho nó phù hợp với cái tư thế sinh lý của mình. Đừng có làm việc quá sức, đừng có những cái tư thế khó mà phải lặp đi lặp lại nhiều lần. Hoặc là chúng ta phải mang vác những cái vật quá nặng, rồi sinh hoạt điều độ, ăn uống ngủ nghỉ cho nó phù hợp. Và đặc biệt là chúng ta phải đi khám sức khỏe định kỳ để phát hiện những cái bệnh lý mà trong cơ thể của chúng ta nó tiềm ẩn, thì mình phát hiện kịp thời, mình xử trí sớm. Như vậy là tôi đã trình bày một cái cách khái quát nhất về cái hội chứng đau thần kinh liên xương, một cái căn bệnh thường gặp để mọi người chúng ta tham khảo và xử trí khi mà chẳng may mình bị mắc cái hội chứng đau thần kinh liên xương, thưa Ngọc Quyên. Dạ, xin cảm ơn bác sĩ đã tham gia chương trình và cung cấp nhiều những thông tin hữu ích cho cộng đồng và mọi người hiểu biết về căn bệnh để mà phòng tránh ạ. Xin cảm ơn Ngọc Quyên, xin cảm ơn tất cả quý vị khán thính giả đã quan tâm theo dõi. Quý vị vừa lắng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về nguyên nhân, triệu chứng, cách điều trị và đề phòng hội chứng đau thần kinh liên xương. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón nhận những chương trình tiếp theo của chúng tôi về các loại bệnh lý thường gặp và các giải pháp để bảo vệ sức khỏe của con người. Kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.